Hôm nay chúng ta đang đọc về sách dân số, mà cái cốt lõi của cái đề tài, chủ đề thần học của nó không gì khác hơn là sự hiện diện, phải không? Sự hiện diện của vinh quang Thiên Chúa ở giữa dân của người. Hôm nay chúng ta đọc dân số từ chương 1 đến chương 12, phải không? Các anh chị vừa mới chia sẻ đấy. Bây giờ chúng ta đọc trong vòng 3 tuần lễ cuốn sách dân số này. Mà trước khi đó thì hôm nay chúng ta làm rõ một số điều liên quan tới cuốn sách. Bây giờ thứ nhất này, cho dầu mình đã đọc rồi, nhưng mà những cái chi tiết này nó giúp mình đọc lại, nó có cái gì đó nó rõ ràng hơn, nó sâu hơn. Bây giờ cái cuốn sách mà chúng ta vừa mới đọc, nó là cái quyển thứ 4 của Ngũ Thư, gọi là sách dân số. Vì sao vậy? Vì trong cái cuốn sách đó nó có 2 lần, nó có 2 cuộc kiểm tra dân số. Và kiểm tra dân số đây là dân số các bộ tộc Israel và dân số của các thầy Lê-vi, chi tộc Lê-vi. Thế thì cái cuốn sách này thật ra nó giống như một cái cuốn sách lịch sử. Nó vừa kết một giai đoạn, mở ra một giai đoạn mới. Cho nên khi chúng ta đọc sách dân số đó, các anh chị nhớ lại, nó nằm ở trong một thể thống nhất của Ngũ Thư. Và cái lịch sử ấy đã bắt đầu từ quyển thứ nhất, khi Thiên Chúa tạo dựng vũ trụ. Rồi kế đến là sáng kiến Thiên Chúa thành lập một dân, bắt đầu bằng biến cố xuất Ai Cập, nghĩa là biến cố giải phóng các chi tộc rời rạc đó. Trong khi đưa những chi tộc rời rạc này dưới sự thống lĩnh duy nhất của một thủ lãnh là Mô-sê mà chính Thiên Chúa gọi, thì đồng thời cái dân được thành hình qua thời gian, qua cuộc hành trình xuất Ai Cập và 40 năm trong hoang địa. Cái cuộc xuất Ai Cập chúng ta đã đọc rồi trong cuốn sách thứ 2 của Ngũ Thư, đó là cuốn Xuất Hành. Và quyển thứ 3 không nói nhiều về lịch sử, cho bằng nói về sự thánh thiện, đó là quyển Lê-vi. Sự thánh thiện của Thiên Chúa là lãnh tụ thực sự của cái đám dân đang thành hình này. Và nay ta lại trở về với quyển sách, tiếp tục cái câu chuyện trong dòng thời gian. Đó là vừa chấm dứt cái giai đoạn giao ước Sinai và bắt đầu cuộc hành trình sa mạc. Sau 40 năm, trước khi bước vào đất hứa, thì quyển dân số chấm dứt tại cuộc đóng trại tại bình nguyên Moab, là ở bên kia con sông Jordan, trước khi dân tiến vào đất hứa. Thế thì cái cuộc hành trình 40 năm sa mạc này nó thể hiện từ Sinai cho tới bình nguyên Moab, trải qua vài cái giai đoạn và qua những cái điểm địa dư như thế này. Tôi vẻ không có đẹp, thế nhưng mà đại khái thế này. Đây là Ai Cập, đây là sông Nin này. Ở đây là địa Trung Hải này. Dân bắt đầu xuất hành Ai Cập từ một cái thành phố. Rồi đây là Biển Đỏ này. Đây là vịnh Aqaba. Như vậy cái hình tam giác này là bán đảo Sinai. Phía bên đây là Arabia, nay là nước Ả Rập Saudit, và ở phía dưới là tiểu vương quốc Ả Rập. Đây là bán đảo Sinai, và cuộc hành trình của dân Thiên Chúa mô tả lại trong sách dân số, nó nằm ở trong cái địa dư này. Bắt đầu từ Ai Cập, cuộc hành trình đi qua Biển Đỏ, dọc theo bán đảo Sinai ở bờ biển, đến một nơi gọi là núi Horeb hay là núi Sinai. Ở đấy dân được Thiên Chúa mặc khải qua cái giao ước đầu tiên quan trọng chính thức là giao ước Sinai với 10 điều răn. Và bắt đầu từ đây
là cuộc hành trình tiếp tục. Sách Dân Số kể tiếp tục câu chuyện từ đây để lại đi lên từ sa mạc Sinai, rồi đi lên tới một cái nơi gọi là Paran, sa mạc Paran, rồi đi lên nữa. Trước khi vào đất hứa, bắt đầu từ đây, chỗ này là biên giới để đi vào đất Canaan. Thì tới đây họ rẽ ra làm hai nhóm chính, một nhóm đi thẳng từ phía nam lên vào đất Canaan, một nhóm khác rẽ sang phía đông đi vào vùng đất của người Moab để vào đất hứa là đây. Như vậy đây là cái giai đoạn và những cái địa điểm đại khái mà dân hành trình trong hoang địa 40 năm và cuốn sách Dân Số đang kể lại cho ta. Vậy thì thời gian mà cuốn sách kể lại chính là sau giao ước Sinai cho tới thời điểm ngay trước khi bước vào đất hứa. Và cái vấn đề chính của cuốn sách nói đó là cái đề tài Đức Chúa Giê-hô hiện diện ở giữa dân. Mà biểu tượng của sự hiện diện này là gì? Các anh chị đã đọc rồi. Là cái gì? Hòm bia, phải không? Hay là nhà tạm. Nhưng mà có một cái đặc biệt là sự hiện diện này nó không có tĩnh tại ở một chỗ, mà là nó động. Thiên Chúa di động theo dân, hay đúng hơn là Thiên Chúa di động và hướng dẫn dân đi theo lệnh của Ngài, đúng không? Phải không? Có hai điểm cần lưu ý. Thứ nhất là sự hiện diện, mà là sự hiện diện lưu động. Nghĩa là cái động từ cấm lều hay là nhổ trại, hai cái động từ đó luôn luôn lặp đi lặp lại ở trong sách Dân Số. Mỗi lần dân định cư một nơi nào, rồi dân lại xuất hành đi tiếp, thì dân định cư và xuất hành theo lệnh của ai? Lệnh của Chúa. Mà do đâu họ biết? Có một dấu chỉ hữu hình, đó là cột mây ở phía trên, phủ trên nhà tạm hay là lều hội ngộ. Đó, như vậy cái đề tài chính của cuốn sách đó chính là nói đến sự hiện diện của Giê-hô với dân, ở giữa dân và hướng dẫn dân đi để đi về nơi mà Giê-hô đã hứa. Còn ngược lại, cũng trong cái câu chuyện này, phần của dân đó, thì chúng ta đọc sẽ thấy rằng dân toàn là phàn nàn không? Phàn nàn hết điều này tới điều kia vì họ khổ quá. Rồi cũng có lúc họ phản loạn, chẳng hạn như hai cái câu chuyện ở Meribah, Massa. Rồi lúc thì khát, lúc thì đói. Họ phản ứng lại, họ chống lại Mô-sê. Mà họ chống lại Mô-sê tức là họ chống lại Thiên Chúa. Rồi Thiên Chúa nổi giận, đoán phạt. Rồi họ lại kêu la xin tha thứ. Mô-sê lại cầu cứu, cầu nguyện Thiên Chúa xin tha cho dân. Đó là cái điệp khúc lặp đi lặp lại trong 40 năm trong hoang địa. Đó là nội dung cuốn sách. Rồi bây giờ tác giả của cuốn sách này ai viết, viết lúc nào? Giai đoạn, cái thời điểm mà cuốn sách kể là khoảng thời gian nào? Các anh chị phỏng chừng xem. Ở trong lịch sử, biến cố Mô-sê là khoảng 1250 trước công nguyên, trong khi Abraham là khoảng 1800 trước công nguyên. Gần 600 năm sau là biến cố Mô-sê. Chúa chọn và dẫn dân ra khỏi Ai Cập, để khi bước vào trong đất hứa đó thì khoảng 1200. Như vậy trên dưới 40-50 năm. Đó là cái thời gian của cái câu chuyện ta đọc. Nhưng mà bây giờ tôi muốn nói cái thời gian hình thành nên cái cuốn sách mà ta đọc là khoảng thời gian nào và ai viết. Thì theo các nhà thánh kinh, cái hình thức cuối cùng của cuốn sách Dân Số nó được thiết lập nên ở cái hình thức cuối cùng là vào khoảng thế kỷ thứ 6 trước công nguyên. Nghĩa là 600 năm sau cái biến cố mà họ kể. Và những người viết là các tư tế. Như vậy cái giai đoạn khoảng thế kỷ thứ 6, các anh chị có biết có cái gì xảy ra đối với cái dân Do Thái không? Biến cố quan trọng lắm.
Lưu đày Babylon, có ai đó nhớ rất là khá. Lưu đày Babylon từ khoảng năm nào tới năm nào? Năm 587 hay là năm 586 cho tới năm 538, trên dưới nửa thế kỷ. Đó là giai đoạn lưu đày. Mà giai đoạn lưu đày, dân phân tán nhưng vẫn sống niềm tin tôn giáo dưới sự lãnh đạo của các tư tế. Và chính giai đoạn này mà hình thành nên cái truyền thống tư tế, tức gọi là truyền thống P. P tức là priestly. Chúng ta biết có 4 dòng văn chính để hình thành nên cuốn Cựu Ước, phải không? Ngũ thư, Yahvist, Elohist, tư tế và đệ nhị luật. Thì dòng văn tư tế hình thành bắt đầu thời lưu đày. Và quyển sách Dân số này là dòng văn tư tế đại đa số. Như vậy nó hình thành vào khoảng thế kỷ thứ 6. Thế thì các tác giả viết nên có mục đích gì? Khi dân mà bị lưu đày thì sao? Thất vọng. Vì họ nghĩ rằng Thiên Chúa đã bỏ họ rồi. Thế nhưng mà các tư tế viết nên lịch sử 600 năm trước, kể những chuyện này ra để làm gì? Để động viên an ủi dân trong khi họ thất vọng trong thời gian bị lưu đày. Động viên như thế nào? Động viên bằng cách kể lại những kỳ công Thiên Chúa đã làm, nhưng mà trên hết là một cái tặng phẩm là chính Thiên Chúa. Ngài, bản thân Ngài ở giữa dân, hiện diện với dân. Thiên Chúa là thánh, 3 lần thánh như ta đã học trong sách Lê-vi. Nay lại thêm một cái mặt khải mới là Ngài rất gần dân. Vinh quang của Thiên Chúa cấm lều ở giữa dân, hiện hữu qua cái biểu tượng là nhà tạm trong lều hội ngộ di động. Như thế, những chuyện trong quá khứ mà cha ông ta đã sống thì không nằm ngoài bàn tay dẫn dắt của Gia-vê, đấng đã đưa chúng ta vào giao ước của Ngài. Cho dẫu bề ngoài toàn là những thử thách khó khăn trong thời sa mạc, thế nhưng thực chất chính Gia-vê đang dẫn dắt dân, đang hiện diện giữa dân, đang đi đi lại ở giữa dân. Nhắc lại cái chuyện đó, chuyện xưa, để nói với cái người dân hiện tại là trong thời lưu đày đấy, để họ nhớ rằng bây giờ vẫn vậy. Vì giao ước là giao ước vĩnh viễn. Giao ước với Thiên Chúa Gia-vê là giao ước vĩnh viễn. Cho nên nay dẫu ta có cảm giác bị bỏ rơi vì ta đang trong tình trạng lưu đày, nhưng đừng quên rằng thời xưa cha ông ta cũng đang bị thử thách lưu đày. Nhưng chính khi đó là tiến trình để tìm về cái tự do đích thực, vì ta đang thoát ra khỏi một cái nô dịch. Thì nay cũng vậy, Thiên Chúa vẫn ở giữa chúng ta. Hỡi anh em hãy nhớ điều đó. Đó là cái ý muốn của tác giả tư tế viết sách Dân số, để nói với dân hiện tại, kể chuyện quá khứ, nhưng mà để sống cái mầu nhiệm Thiên Chúa hiện diện ở giữa mình cho người nghe hiện tại, và đồng thời động viên họ. Đó là các tác giả tư tế viết nên cuốn sách Dân số với ý định như vậy, khơi lên lại cái niềm hy vọng bằng cách kể lại qua những ký ức lịch sử những việc kỳ diệu mà Chúa đã làm. Thì hôm nay thưa anh chị em, lại một lần nữa dân Chúa đây cũng đang đọc lại cái lịch sử bao nhiêu năm trước, 3.000 năm trước, để chúng ta nhớ rằng Chúa vẫn là Thiên Chúa giao ước. Giao ước của Ngài là vĩnh cửu. Điểm quan trọng nhất trong cái giao ước này là bên A luôn luôn hiện diện ở giữa bên B.
Giờ phút này đây, ngày 19 tháng 10 năm 2006, nghĩa là sau 3.000 năm biến cố mà họ kể tới dân số, bên ai ấy vẫn tiếp tục trung thành với giao ước của mình, là đang hiện diện ở giữa dân, cách này cách khác, để dẫn dắt dân của mình đi về đất hứa. Ta đọc lại sách Dân Số hôm nay, không ra ngoài mầu nhiệm quan phòng của Thiên Chúa, để mỗi người trong tư cách cá nhân cũng như trong tư cách là cộng đồng dân của Ngài ý thức về giao ước, về sự hiện diện bây giờ, một sự hiện diện năng động, sinh động, chứ không phải một sự hiện diện tĩnh tại ở một nơi mà ta dường như muốn nhốt kín Ngài. Nhiều người khi xưa tôn vinh bí tích thánh thể, dường như là muốn nhốt Thiên Chúa trong không gian bé nhỏ của tấm bánh ở đó mà thôi. Ngoài chỗ đó ra dường như Chúa không hiện diện nữa, và thế là ta tha hồ muốn sống cái gì thì sống. Đừng quên điều đó là lạc đạo. Thiên Chúa là thần khí, Ngài không bị giới hạn bởi bất cứ cái gì, quan niệm nào của con người. Dẫu đức tin dạy cho ta biết Ngài hiện diện nơi bí tích, thế nhưng mà Ngài không bị giới hạn ở đó. Nên nhớ hôm nay sách Dân Số nhắc ta một chân lý là Thiên Chúa hiện diện, gần gũi, dẫu Ngài siêu việt. Nhưng mà cái sự hiện diện ấy không phải là hiện diện tĩnh tại, mà là một sự hiện diện di động cùng với dân. Đúng hơn không phải là đi theo dân, mà là dẫn dắt dân, giống như câu chuyện về cái cột mây mà chúng ta đã đọc ở trong sách Dân Số hôm nay. Một lát nữa chúng ta sẽ đọc. Như thế ta nói về cái thần học của cuốn sách này, nó là cái gì vậy? Thần học tức là ý nghĩa nằm ở đằng sau những cái chuyện ta đọc đó. Để nói một cái điều gì đó về Chúa thì gọi là thần học. Thế thì nó nói cho chúng ta cái điều gì về Chúa, về cái chân lý nào đây trong cuốn sách ta vừa mới đọc? Cũng không gì khác hơn là chính cái đề tài hồi nãy tôi nói. Đó là Thiên Chúa cắm lều ở giữa chúng ta. Thiên Chúa đi lại giữa dân. Đó là cái thần học, gọi là thần học về truyền thống tư tế, mà nổi bật trong cái cuốn sách Dân Số hôm nay mà ta đọc. Cái chữ cắm lều rồi nhổ lều, cắm trại rồi nhổ trại, lặp đi lặp lại trong cuốn sách mà ta đọc. Mỗi khi cột mây ở trên nhà tạm đó mà dừng lại đó, thì dân dừng lại theo. Một khi mây bốc lên và di chuyển thì dân nhổ trại đi theo. Cái chuyện nhổ trại rồi dựng trại trong vòng bao lâu á, chúng ta đọc rồi sẽ thấy cái thời gian nó thay đổi lắm. Khi thì chỉ có một buổi chiều và một buổi mai là đi rồi. Khi thì việc dừng lại kéo dài hơn vài ngày. Có lúc kéo dài dưỡng tưởng chừng như định cư luôn. Đó là cái điểm thứ nhất, hãy lưu ý. Để muốn nói lên cái điều gì? Muốn nói lên rằng thời gian là của Chúa. Con người dẫu sống phải lên hoạch định kế hoạch sống, nhưng nhớ rằng l'homme propose, Dieu dispose. Nghĩa là con người thì dự định phát kế hoạch, nhưng mà chính Thiên Chúa mới là kẻ ấn định. Cái câu đó, ngạn ngữ đó, cha ông ta nói nhiều lần lắm rồi. Đó là cái kinh nghiệm của nhân loại. Ta vẫn cứ phải làm hết khả năng của ta, nhưng khi ta sống, ta nhớ rằng Thiên Chúa làm mọi sự. Kinh nghiệm thiêng liêng của các vị thánh nó cũng thế. Thánh Ignacio nói, khi con làm việc đó, con hoạt động tông đồ đó, con làm như thể chẳng có Chúa đi, làm hết mình, hết khả năng con. Nhưng mà khi con sống thì con nhớ rằng chỉ có Chúa mới hành động thôi, con không là cái gì hết. Vấn đề là làm sao kết hợp hài hòa hai cái này. Đó là cái nghệ thuật của mỗi người, đó là đức tin của mỗi người.
Và đó chính là cái nội dung, cũng là cái nội dung tôn giáo mà cuốn sách Dân số hôm nay nói tới. Bởi vì ai tinh ý thì mới thấy cái chuyện cái cục mây đậu lại rồi bốc lên dường như một cách gọi là tùy tiện, đúng không? Mà dân thì nhất nhất làm theo lệnh của Đức Chúa. Cái câu cứ mệnh lệnh Chúa mà dân làm, nó lặp đi lặp lại hoài, anh chị em đọc có thấy không? Đó là cái điểm quan trọng thứ nhất về thần học. Người ta nhớ để mà suy nghĩ và để mà sống. Nó có một cái gì tương tự với cái câu ngạn ngữ mà hồi nãy tôi nói, thời gian là của Chúa. Như vậy, cái thần học tư tế của cuốn sách Dân số này không gì khác hơn đó là ở trong cái động từ cấm lều. Cấm lều đây là Thiên Chúa cấm lều, và nó là một cái ý tưởng dọn đường cho ý tưởng sau này, cho một biến cố sau này trọng đại độc nhất vô nhị. Là biến cố gì? Nhập thể. Đích thân Thiên Chúa nhập thể, chứ không còn chỉ hiện diện bằng cái hòm bia giao ước nữa, bằng biểu tượng nữa, mà là hiện diện đích thân nơi một con người sống động, là con một của Ngài. Bây giờ khi đọc cái cuốn sách Dân số này thì nó có một số cái từ ngữ chủ chốt chúng ta cần làm rõ. Đó là cái phần thứ tư. Nãy giờ chúng ta nói phần thứ nhất là dẫn nhập đôi lời, rồi đến tác giả, rồi đến thần học, rồi bây giờ đến phần thứ tư. Đó là vài cái thuật ngữ quan trọng, hay là vài cái từ khóa để đọc sách Dân số. Cái từ quan trọng nhất đó là vinh quang Đức Chúa. Rồi cái từ thứ hai đó là cái từ cấm lều hay là cư ngụ. Rồi chính cái lều hội ngộ cũng là một từ quan trọng được lặp đi lặp lại nhiều lần. Và cùng với nó đó là hòm bia, là cái đền thờ. Rồi tới cộng đồng dân Do Thái, và cuối cùng là cái câu ta là Gia-vê. Thế nhưng mà tất cả những cái chữ này nó không rời rạc, mà nó tóm lại trong một cái từ, ở trong cái từ đầu tiên là cái từ vinh quang của Đức Chúa đã cấm lều giữa dân. Thế thì vinh quang của Đức Chúa là cái gì mà chúng ta thấy cứ lặp đi lặp lại? Nó chẳng là gì khác hơn là chính Đức Chúa. Cái chữ vinh quang Đức Chúa cứ lặp đi lặp lại, nói lên cái sự hiện diện của Thiên Chúa, một sự hiện diện uy nghi và quyền năng, và biểu lộ ra. Đó là cái chữ vinh quang Đức Chúa. Vinh quang ấy cư ngụ giữa dân. Cái chữ cư ngụ ở đây dịch từ cái chữ nghĩa đen là cấm lều, cũng có nghĩa là đi lại ở giữa chấm giữa ai đó, hay giữa một tập thể nào đó, gọi là sự cấm lều. Đó là một cái từ ngữ thần học. Nó nói lên một cái sự hiện diện rất gần gũi, nhưng mà cũng là một sự hiện diện siêu việt của Đấng Thánh, 3 lần Thánh. Bởi vì trong não trạng của Do Thái, Thiên Chúa là siêu việt, Thiên Chúa là Thánh, đừng quên chuyện đó. Cho nên khi không nhắc tới cái chuyện đó thì phải nhớ luôn luôn đó, Ngài là siêu việt. Thế nhưng mà hôm nay cái siêu việt ấy lại trở nên gần gũi vì Ngài cấm lều ở giữa dân. Và Ngài cấm lều bằng một biểu tượng hữu hình, đó là hòm bia giao ước đựng ở trong cái lều hội ngộ. Và cái dấu chỉ của sự hiện diện của Chúa trong cái hòm bia giao ước đó là cái cục mây. Cái hòm bia giao ước đôi khi cũng được gọi là hòm bia các giấy răng, hay là hòm bia chứng ước cũng vậy. Như vậy trong cái sự hiện diện này, tôi nhắc lại một lần nữa hai điều quan trọng, hai yếu tố quan trọng của sự hiện diện này. Thứ nhất đó là một sự hiện diện sống động, lưu động. Thứ hai nói lên sự gần gũi của Thiên Chúa Gia-vê. Rồi những từ khác cũng là những từ khóa, nhưng đều liên quan hết với cái chuyện Gia-vê cấm lều ở giữa dân bằng hòm bia giao ước đó. Đó là những cái từ như là đền thờ hay là điện thờ, sanctuary. Cái chữ sanctuary, cái điện thờ hay cái đền thờ ở đây á, là nói lên cái nơi thánh, và là thánh nhất. Ở nơi đó Chúa hiện diện nhiều nhất. Bây giờ anh chị em nhìn trong cái cấu trúc của đền thờ ở Jerusalem, anh chị em sẽ thấy cái điều đó rõ hơn. Vì chính cái đền thờ Jerusalem nó phản chiếu cái cấu trúc sự hiện diện của Thiên Chúa di động trong sa mạc cùng với dân. Ở đó, ở Jerusalem chúng ta thấy cái cấu trúc thế nào? Thứ nhất là cái vòng ngoài đó là tiền đình của dân ngoại. Nơi đó bất cứ ai, dân ngoại hay Do Thái đều được phép đặt chân tới. Họ có quyền buôn bán.
Cái câu chuyện mà Chúa lật phá các cái bàn nơi mà họ buôn bán ở trong đền thờ Jerusalem là ở cái tiền đình đó, ngoài cùng. Rồi tiền đình ở bên trong là tiền đình của người Do Thái, ở đó người ngoại không bước vô được. Nhưng mà ở đó đàn bà và con nít được phép ở cũng như người nam, nhưng mà không được phép bước vô một tầng bên trong nữa. Tầng bên trong là cái tầng thứ ba, chỉ có người Do Thái nam nhân 12 tuổi trở đi đó mới được phép bước vào bên trong, gọi là tiền đình của người nam Do Thái. Bước thêm một bước nữa vào bên trong chính điện thì chỉ có tư tế mới bước vào được thôi. Ví dụ như tư tế Zakaria, câu chuyện ở trong Luca, các anh chị nhớ không? Ở đó chỉ có mình các tư tế mới vào được để làm lễ dân hương này kia, còn người Do Thái bình thường không vào được. Thế nhưng mà chưa hết, ở trong cùng của cái đền thờ Jerusalem ấy còn một nơi gọi là nơi thánh của thánh, tức là cực thánh. Ở đó chỉ có ai được vào? Thượng tế, nhưng mà một năm một lần thôi, vào ngày lễ xá tội. Nhưng mà bước vào trong cái cực thánh, anh chị em thấy cái gì? Nơi mà người ta gọi là Thiên Chúa hiện diện đó, anh chị em thấy cái gì? Thấy cái thánh giá Chúa Giêsu hả? Hay là thấy cái nhà tạm? Chẳng có gì hết. Lẽ ra ở đó để hai và tảng đá của Mô-xê ghi khắc 10 điều răn Đức Chúa Trời. Thế nhưng mà khi mà dựng nên đền thờ Jerusalem, lúc đó hai hòm bia mất tiêu rồi. Qua cuộc chiến tranh và những cuộc chiến tranh đó, hai hòm bia bị dân Philistine nó cướp đâu mất tiêu từ thuở nào rồi. Cho nên khi xây đền thờ Jerusalem ở trong nơi cực thánh chẳng có hòm bia dạ bước ở đó. Nghĩa là bước vào đó thấy cái gì? Không không, trống rỗng. Nhưng đó lại là nơi cực thánh và chẳng ai bước vào. Ở nơi đó chỉ để những lễ vật dân hương thôi, mà thượng tế một năm một lần chỉ được bước vào đó thôi. Thế nên cái hữu hình với cái vô hình đối với dân Do Thái nó còn là một cái cách biệt. Đối với dân không thấy đứng ngoài, cái tò mò hướng vào bên trong, nhưng thực tế khi bước vào bên trong không thấy gì cả. Đó là một cái mầu nhiệm hiện diện, nó nằm ở nơi tâm hồn con người nhiều hơn là nơi những vật biểu trưng hữu hình. Thì cũng vậy, lều hội ngộ, trong lều hội ngộ có hòm bia chứng ước, trong hòm bia chứng ước có hai tảng đá. Nhưng mà lều hội ngộ hồi xưa, cái nhà thờ đó, hồi xưa nó là cái lều thờ di động, không có những cái nhà thờ bằng gạch như nhà thờ Đức Bà, nhà thờ Tân Định, nhà thờ Hà Nội. Nó đứng yên một chỗ trong vòng mấy chục năm, có khi cả 100 năm, cứ đứng một chỗ. Rồi ở đó Chúa bị nhốt ở trong cái nhà nhỏ bé với cái đèn chầu. Hồi xưa Chúa không có hiện diện kiểu đó, mà là di động cùng với dân hành trình, mà hành trình theo sự hướng dẫn của Thiên Chúa qua một số dấu chỉ khả giác bên ngoài. Cho nên nói đến cái điện thờ, chúng ta nhớ rằng đừng khép, đừng giới hạn sự hiện diện của Thiên Chúa theo cái cách nghĩ của ta bị lệ thuộc không gian thời gian. Rồi một từ khóa nữa đó là cộng đồng. Thì khi nghe chữ cộng đồng phải nhớ đó là cộng đồng Do Thái. Và cộng đồng đây cũng chính là cái nơi Chúa hiện diện. Và cộng đồng đây cũng chính là cái nhà thờ. Vì đó là cái ý nghĩa cuối cùng của sự hiện diện của Thiên Chúa, chứ không chỉ vì cái nhà bằng gạch bằng đá để mà Chúa hiện diện. Nếu không vì những con người này Chúa yêu thương ngực lòng, Ngài mới đến hiện diện, đúng không? Thế cho nên cái ý nghĩa cuối cùng đó là chính cộng đồng. Cái nhà thờ là đây, nhà thờ bằng xương bằng thịt. Điều mà Thánh Phaolô nói, anh chị em là đền thờ của Chúa Thánh Thần. Và cuối cùng cái chữ ta là Gia-vê cũng là một cái từ khóa cứ lặp đi lặp lại. Nó nói lên cái mầu nhiệm hiện diện của Gia-vê Thiên Chúa. Đó là 4 cái phần như là một cách dẫn nhập vào cái cuốn sách mà chúng ta đọc. Bây giờ chúng ta đọc thử cùng nhau một đoạn, không thể nào đọc hết được 12 chương. Mà giờ trước khi đọc cái đoạn tiêu biểu này, chúng ta nhớ cái cấu trúc của cuốn sách mà chúng ta đọc, nó có 3 phần đó, rõ rệt. Phần 1 từ chương 1 tới chương 10 nói lên cái cuộc chuẩn bị cho cái cuộc hành trình trong sa mạc. Và chúng ta sẽ đọc cái chương 9, nó nằm ở trong cái phần 1 này. Đó là lúc cái giai đoạn để chuẩn bị cho cái cuộc hành trình sa mạc. Còn chương thứ 10 cho đến chương thứ 22 là đó là cái phần thứ 2 của cuốn sách, nói đến cái cuộc hành trình từ sa mạc Sinai đến Moab là chính, cuộc hành trình chính. Và cuối cùng
là chuẩn bị để bước vào đất hứa, đó từ chương 22 đến chương 36 ở bình nguyên Moab. Đó là cái cấu trúc cuốn sách. Bây giờ ta đọc phần thứ nhất, mà một phần của phần thứ nhất thôi. Đó là cái đoạn quan trọng, chương số 9 từ câu 15 đến câu 23. Cái cột mây, và cũng là nói lên cái đề tài chính yếu, đó là thần học về sự hiện diện của Giê-hô-va Thiên Chúa ở giữa dân. Cột mây. Trong ngày dựng nhà tạm, có mây che phủ nhà tạm và lều chứng ướt, nhưng đêm đến thì trông như lửa trên nhà tạm cho tới sáng. Cứ xảy ra liên tục như thế. Mây che phủ nhà tạm ban ngày, đêm thì trông như lửa. Mỗi lần mây bốc lên cao khỏi lều thì con cái Israel nhổ trại, và nơi nào mây đậu lại thì ở đó con cái Israel đóng trại. Cứ lệnh Đức Chúa mà con cái Israel lên đường, và cứ lệnh Đức Chúa mà họ đóng trại. Bao lâu mây đậu lại trên nhà tạm thì họ tiếp tục đóng trại. Khi mây đậu trên nhà tạm lâu ngày thì con cái Israel giữ y như điều Đức Chúa truyền, và không nhổ trại lên đường. Có khi mây chỉ đậu ít ngày trên nhà tạm thì họ cũng cứ lệnh Đức Chúa mà đóng trại, và cứ lệnh Đức Chúa mà nhổ trại lên đường. Có khi mây đậu lại từ chiều tối tới sáng, và ban sáng khi mây bốc lên thì lúc đó họ nhổ trại lên đường. Nếu mây lưu lại trên nhà tạm 2 ngày, hoặc 1 tháng, hay mấy ngày thôi, thì con cái Israel cũng cứ theo đó mà đóng trại, cứ không nhổ trại lên đường. Rồi khi mây bốc lên, họ mới nhổ trại lên đường. Cứ lệnh Đức Chúa họ đóng trại, và cứ lệnh Đức Chúa họ nhổ trại. Đức Chúa buộc giữ thế nào thì họ tuân giữ như thế, theo lệnh Đức Chúa truyền qua ông Mô-sê. Đó là cái bài học mà tác giả sách Dân Số muốn truyền lại cho người đọc và người nghe thời của ông. Đó là cái thời lưu đày Babylon, để an ủi dân, để khơi lên cho dân một cái niềm hy vọng, để nhắc cho dân nhớ rằng Giê-hô-va đã đưa chúng ta vào giao ước. Ngài không bỏ chúng ta, mà Ngài là Giê-hô-va trung thành. Ngài luôn hiện diện ở giữa dân, cho dẫu dân đang trải qua thử thách. Dẫu đó là thử thách gì, cái sự hiện diện của Chúa là một sự hiện diện sinh động, nhưng không phải là một sự hiện diện thụ động, mà là một sự hiện diện lãnh đạo, hướng dẫn dân. Mà Ngài lãnh đạo, Ngài hướng dẫn bao giờ cũng qua dấu chỉ này, dấu chỉ kia hữu hình. Đối với thời mà sách Dân Số kể lại, cái dấu chỉ ấy được tập trung vào một điểm trong không gian. Đó là cái hòm bia chứng ước ở trong lều hội ngộ. Dấu chỉ bên ngoài là mây. Rồi cái chuyện mà mây bốc lên, di chuyển hay dừng lại tùy tiện, và dân cứ nhất theo lệnh của Đức Chúa qua cái dấu chỉ hữu hình ấy để mà thực hiện theo. Đó là cái bài học của sách Dân Số cho ta hôm nay. Và đó cũng là cái bài học mà tác giả tư tế của sách Dân Số nhắc cho dân trong hoàn cảnh lưu đày, rằng là cái hạnh phúc của một dân được Thiên Chúa ở giữa và hướng dẫn cần phải được đáp lại bằng sự vâng lời, bằng sự vâng phục. Cứ lệnh Đức Chúa mà dân làm, cứ lệnh Đức Chúa mà dân làm. Đó là cái điệp khúc nhắc đi nhắc lại của cái đoạn mà chúng ta vừa mới đọc. Thế nhưng mà trong thực tế mà nói, hôm nay chúng ta sống như thế nào?
Cái điều mà tác giả Tư Tế nhắc cho dân Do Thái xưa cũng là điều mà Chúa nhắc cho ta hôm nay. Nhiều khi tìm mỏi mòn con mắt không tìm được một cái dấu nào gọi là dấu chỉ của Chúa trong cuộc đời. Có không anh chị em, có khắc khoải tìm kiếm dấu chỉ của Chúa không? Nhất là khi trong nhà đang xảy ra một chuyện gì, muốn xin Chúa một dấu chỉ cho biết. Rồi cũng có nhiều lúc mình cảm thấy như Chúa vắng mặt. Tệ hơn nữa, nhiều lần ta cảm giác như là không có Chúa, Thiên Chúa vắng bóng. Như một thứ thần học nào đó ngày nay gọi là thần học Thiên Chúa chết rồi. Chẳng có thấy một cái dấu gì để cho biết rằng thế giới này có Thiên Chúa cả. Thưa anh chị em, lúc đó ta mới thấy được lòng tin của Abraham. Lúc đó ta mới hiểu được tin nghĩa là gì. Trong thư Do Thái đó, chương số 11 nói về cái điều này. Anh chị em còn nhớ không? Chương 11 ngay câu đầu tiên thư Do Thái nói về đức tin. Ai có sẵn đọc giùm coi. Thứ tin là gì? Đức tin là bảo đảm cho những điều ta hy vọng, là bằng chứng cho những điều ta không thấy. Nhờ đức tin ấy, các tiền nhân đã được Thiên Chúa chứng giám, vân vân và vân vân. Nguyên một chương 11 này, tác giả thư Do Thái nhắc lại lịch sử cứu độ để nói lên cho ta hiểu tin nghĩa là gì. Ở đây nè, ban dịch thuật nè, dịch chưa hay. Hình như cha Thuấn dịch hay hơn cái đoạn này. Ai có sách cha Thuấn đọc nghe coi cha Thuấn dịch như thế nào. Đức tin là không phải bảo đảm mà thôi, mà là ta nắm được cái ta hy vọng. Hình như Ngài dùng chữ gì chứ không phải chữ nắm, nhưng mà đại khái nó thế. Đức tin là một cái chắc chắn đến cái độ giống như là ta nắm được. Ta nắm được cái gì? Cái mà ta hy vọng. Cái hy vọng là cái chưa bao giờ mà ai nắm được trong tay. Nhưng khi ta tin á, như là ta đã nắm được ở trong tay rồi cái điều ta hy vọng. Và tin nó kỳ diệu đến cái độ Chúa Giêsu nói nhiều lần khi Ngài chữa lành các bệnh nhân: đức tin của con đã chữa con. Dĩ nhiên thần khí Thiên Chúa chữa. Thế nhưng mà nếu ta không tin, Chúa cũng bó tay, Chúa chẳng chữa được. Chúa dạ tạo dựng nên ta có tự do, và Ngài tôn trọng cho đến cùng cái thụ tạo mà Ngài muốn nó có tự do, để với tự do đó nó biết đáp trả qua lòng tin và lòng mến. Cho nên Ngài tôn trọng cuối cùng chính cái định luật Ngài dựng nên. Thế cho nên Ngài muốn với cái tự do đó ta đáp lại bằng tin. Trước khi yêu rồi phải tin, tin rồi mới yêu. Đúng hơn, ngay trong tin ta đã yêu rồi. Và khi ta nói ta yêu tức là ta đã tin. Cũng thế, hôm nay bài học sách Dân Số nó nhắc cho dân Do Thái thời xưa, nhưng cũng là cho ta hôm nay, rằng Thiên Chúa hiện diện, nhưng mà phải biết nhìn ra hiện diện của Ngài qua dấu chỉ. Và nhớ rằng Thiên Chúa là Thiên Chúa. Đừng đặt Thiên Chúa qua những cái lăng kính, những cái quan niệm, những cái khuôn tiền định của cái não trạng con người. Cái kiểu như là suy tư của Kant. Kant bao giờ nó cũng có những cái khuôn, nó gọi là những cái phạm trù. Nhìn thực tại qua những cái khuôn này. Kể cả Thiên Chúa, Kant bảo, nhưng mà Thiên Chúa đừng áp dụng những cái phạm trù này vào Ngài. Mà chúng ta vẫn có thói quen như vậy, rất là sai lầm. Vì Thiên Chúa là một huyền nhiệm lớn lao, Ngài hiện diện nhưng mà qua dấu chỉ. Và nhớ rằng dấu chỉ là dấu chỉ. Thế thì anh chị em, theo kinh nghiệm của mình, nhận ra Chúa khi nào, với những dấu chỉ nào? Làm sao biết Chúa đang nắm tay mình dẫn đi? Sự hiện diện của Ngài là một sự hiện diện của cái người cha đang âm thầm ở bên con dẫn con đi, chứ không phải là sự hiện diện tĩnh tại bị khuôn vào một nơi nào đó ở trong cái không gian của thế giới này. Cho nên Ngài là một mầu nhiệm, mà mầu nhiệm là một đại dương. Cái đầu của ta chỉ là một cái vỏ ốc, giống như Agostino nói, đừng lấy cái vỏ ốc đó mà múc cái đại dương. Ta chỉ biết rằng
Ta chỉ tin rằng Thiên Chúa là đấng trung thành mãi, là người cha luôn ở bên cạnh con, dẫn con đi, mà nhiều lúc con chẳng biết. Câu chuyện về hai bàn chân trên cát, chắc anh chị em nhiều người biết rồi phải không? Nói lên cái mầu nhiệm hiện diện này mà nhiều khi ta không biết. Đại khái là cuộc đời được ví như hình ảnh hai dấu chân khác nhau, một dấu chân lớn, một dấu chân nhỏ in trên cát. Khi nói hai dấu chân tức là có sự hiện diện của hai người, một người lớn, một người nhỏ. Đó là biểu tượng. Trên cuộc hành trình ấy, dấu chân nhỏ là của ta, dấu chân lớn là của Chúa. Có những lúc, những đoạn đường, ta chỉ còn thấy một dấu chân thôi. Đó là những lúc ta bị thử thách. Ta thấy, Chúa ơi, Chúa đâu rồi? Tại sao Chúa bỏ con? Nay chỉ còn mình con cô độc. Đó là những lúc ta than vang giống như dân Do Thái than vậy. Nhưng mà lúc đó Chúa nói với ta làm sao? Con ơi, con nhìn kỹ lại, dấu chân đó lớn hay nhỏ? Một dấu chân duy nhất chỉ còn lại thôi. Dấu chân kia biến mất là bởi vì lúc đó đó, dấu chân kia là của ta. Ta vác con trên vai và ta ẵm con đi qua vực thẳm cuộc đời. Anh chị em, những kinh nghiệm của nhân loại sống về cái mầu nhiệm quan phòng đó, nó thể hiện qua cái câu chuyện này đấy. Đức tin khi ấy là ta đã ẵm được cái hy vọng, tức là cái điều mà ta mong mỏi, ta mong chờ, ta khát khao, nó đã có rồi. Tin là thế. Và càng phải nói là một cái cảm giác ngập tràn hạnh phúc của cái người có Chúa. Bây giờ để có được cái giác quan tinh tế, nhận ra những dấu chỉ đó của Chúa hiện diện trong cuộc đời, chúng ta cần làm gì? Chúng ta cần hiện hữu như thế nào? Đó là kinh nghiệm của các vị thánh hồi xưa. Anh em chịu khó đọc lại một vài hạnh các thánh, thấy có một cái mẫu số chung này, đó là niềm phó thác. Một mẫu số chung, đó là niềm phó thác. Và để có được cái niềm phó thác thì bản thân các vị thánh thường đã có trải nghiệm về hiện diện của bàn tay chăm sóc của Thiên Chúa trên cuộc đời họ, cách này hay là cách khác. Nhưng mà làm sao nhận ra được rằng Chúa đang yêu thương tôi? Cái điều đó quan trọng lắm thưa anh chị em. Tôi mà không cảm nghiệm được yêu, còn lâu tôi mới yêu được Chúa. Đứa bé nó yêu ba yêu má vì ngay từ giây phút lọt lòng nó đã cảm nhận cái tình yêu của ba mẹ nó, của người mẹ đầu tiên. Từ những cái chục đầu tiên nơi vú mẹ, nó chưa biết suy nghĩ nhưng mà tình yêu đã thẩm thấu qua nó, qua cái việc mẹ nuôi nó lớn lên bằng sữa mình, bằng những chăm sóc của mình. Nó không ý thức tình yêu là gì, nó chẳng định nghĩa được tình yêu, nhưng mà hỏi nó coi tình yêu là gì nó không trả lời được. Nhưng mà không ai xóa được cái xác tín sâu xa rằng mẹ yêu nó. Dẫu nó không nó biết cách nói, xạo nó cách mấy nó cũng không tin, vì đó là một xác tín, đó là một cảm nghiệm. Chính cái nó sống, đó là chính cái điều ta cần đó thưa anh chị em. Ta cần đối với Chúa. Chúa là mẹ, Chúa là cha. Cái chuyện Ngài là cha là hay là mẹ giới tính đừng đặt ra với Ngài, không đặt thành vấn đề. Nhưng Chúa siêu vượt giới tính, phái tính. Chúng ta dùng hình tượng nào cũng được, miễn là ta cảm nhận được. Để rồi ta như đứa trẻ thơ ấy, đứng trước Ngài luôn là một niềm phó thác. Như trẻ thơ được ẵm trong vòng tay mẹ. Cái cảm nghiệm đó nói cho cùng là cái cốt lõi của niềm tin, là tôn giáo. Khi ta sống được điều đó là ta vào thiên đàng. Như Chúa nói, anh em không trở nên như trẻ nhỏ, anh em không được vào nước trời. Nước trời ngay từ bây giờ. Đó là niềm phó thác. Nhưng mà chúng ta làm sao để có được điều đó? Đó là vấn đề. Đó là cái cách sống đức tin. Kính thưa anh chị em, nó cũng quanh đi quẩn lại hai vấn đề mà kinh nghiệm của các thánh. Đó là sống cầu nguyện và hoạt động tông độ. Dầu cầu nguyện nhiều hay hoạt động tông đồ ít theo vẻ bề ngoài, dầu hoạt động tông đồ nhiều hay cầu nguyện ít theo vẻ bề ngoài, thì cả hai cũng là một trong tương quan giữa người yêu với người được yêu, giữa ta và Chúa.
cái chiều dọc và chiều ngang phải giao nhau, phải nằm trong nhau. Đó là hai chiều kích luôn luôn phải có. Vì chiều ngang đó nó chỉ là một cái đáp trả tình yêu của Thiên Chúa. Nghĩa là ta sống cái tương quan chiều dọc bằng chính tương quan chiều ngang. Muốn thế, ta phải thực hiện những cái gì trong tương quan chiều ngang với anh chị em ta bằng một cái thái độ đối với chiều dọc. Nghĩa là trong khi ta sống với anh em, ta làm việc công đồ, thì phải nhớ rằng cái mầu nhiệm Thiên Chúa hiện diện nơi anh chị em ta ở đó. Nghĩa là chiều dọc nằm ngay trong chiều ngang. Nghĩa là cái siêu việt nội tại trong thế giới này. Đừng tìm Thiên Chúa ở một nơi trừu tượng cao xa trên mây, nhưng hãy tìm Thiên Chúa trong từng chi tiết cuộc đời, trong từng anh chị em. Dung mạo Thiên Chúa hãy nhận ra Ngài nơi những anh chị em mà Ngài đang gửi đến ta mỗi ngày. Chỉ khi đó ta mới nhận ra những dấu chỉ, những âu yếm chăm sóc của Cha đối với ta. Kỳ diệu lắm. Tôi không muốn chia sẻ cuộc đời mình nhiều quá cho anh chị em nghe, nhưng mà cái cảm nghiệm mỗi khi tôi tĩnh tâm nhìn lại chính bản thân, nhìn lại chính lịch sử để nhận ra cái căn tính của mình đó, tôi cảm nhận rằng Thiên Chúa yêu thương chăm sóc tôi nhiều lắm. Kể ra thì nó lạm phát bởi vì tôi kể nhiều, nhưng mà anh chị em nên nhìn lại chính bản thân mình. Nghĩa là cần phải biết cầu nguyện, cần phải lắng động, cần phải tĩnh tâm. Vậy thì cái thái độ quan trọng cụ thể là gì? Là chăm chú để khám phá ra Chúa ở đó trong từng ngày, trong từng việc, trong mỗi một tiết giao với anh chị em mình. Vì Chúa ở đó, Chúa cấm lều ở đó. Đó chính là cái bài học của sách Dân Số hôm nay. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.